Xin chào các bạn! Trong khi Việt Nam và một số nước đầu đầu vì rác thải ngày càng chất đống, thì đâu đó trên thế giới có những người lại âm thầm trở thành tỷ phú nhờ biết biến rác thành vàng. Nghe như chuyện đùa, nhưng nhờ sự sáng tạo mà người ta đã nghĩ ra cách tái sử dụng rác thải, khiến cả giới khoa học phải gật gù. Tất cả đều bắt đầu từ những ý tưởng tưởng chừng như điên rồ, nhưng lại cứu môi trường và làm giàu không tưởng. Trong video này, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 9 cách xử lý rác thải đỉnh cao giúp nông dân nghèo thành tỷ phú. Để xem liệu bạn có thể trở thành triệu phú rác thải tiếp theo hay không? Tái chế viên bi tuổi thơ. Đây là công việc hàng ngày của những người công nhân tại Pakistan, sản xuất những viên bi mà chắc chắn trong tuổi thơ của các bạn đều đã từng chơi. Từ những chai thủy tinh vứt bỏ, họ thu gom kính vụn, rửa phân loại theo màu rồi đưa vào lò nung. Ngọn lửa đỏ rực của lò nung làm thủy tinh mềm ra, sau đó được ép thành dây thủy tinh. Tiếp theo quy trình sản xuất, chúng được cắt và vo tròn bằng khuôn. Cuối cùng là làm nguội và đánh bóng. Những viên bi bóng bẩy đủ màu sắc sẽ được đóng thùng và xuất bán. Dù chẳng thể ăn được, cũng không sử dụng để làm gì khác, nhưng những viên bi luôn là một phần tuổi thơ của bất kỳ ai với trò chơi bắn bi huyền thoại. Việc biến những mảnh thủy tinh tưởng chừng bỏ đi thành một nguồn thu nhập khủng cho thấy không phải những thứ vứt đi đều vô dụng. Nếu bạn biết sáng tạo thì rác cũng có thể biến thành vàng. Làm gạch từ rác thải nhựa. Một trong những phát minh đỉnh cao của Ấn Độ chính là làm gạch từ rác thải nhựa. Bạn không nghe lầm đâu. Ý tưởng này dù nghe có vẻ điên rồ nhưng hoàn toàn là sự thật. Và hẳn nhiều bạn sẽ nghĩ nó không bền chắc. Nhưng đừng xem thường nhé. Mặc dù là nhựa nhưng nó siêu chắc chắn vì được sản xuất theo một quy trình khá là hiện đại. Đầu tiên, người ta sẽ thu mua rác thải nhựa được người dân đi nhặt ở những bãi rác. Sau đó tiến hành phân loại và nghiền nhuyễn từ các vật dụng làm bằng nhựa, túi ni lông. Sau khi đun chảy rác thải nhựa, những người công nhân tiến hành đổ theo khuôn. Cuối cùng là tách khuôn và cắt chúng thành những viên gạch theo kích thước mong muốn. Loại vật liệu xây dựng này rẻ hơn và lắp ráp nhanh hơn hầu hết các vật liệu truyền thống. Chúng được sử dụng để xây dựng trường học ở những vùng khó khăn. Hệ thống này đã giúp tăng thu nhập cho những người thu gom rác thải và giải quyết tình trạng thiếu hụt trường học ở Ấn Độ. Và ở India hay Kenya, nhiều nông dân áp dụng mô hình này và đã thực sự trở thành ông chủ tỷ phú, chỉ bằng việc thu thập những thứ người ta vứt đi hàng ngày. Biến lá cây thành chén đĩa. Để có cuộc sống tiện lợi, nhiều loại vật dụng dùng một lần đã được tạo ra như chén, tô, muỗng đũa và nhiều thứ khác nữa. Tuy nhiên, điều này cũng làm cho môi trường ngày càng bị ô nhiễm, bởi các vật dụng được tạo ra rất khó phân hủy. Vậy là những người nông dân Ấn Độ đã nghĩ ra việc biến lá cây thành chén đĩa, vừa có thể sử dụng, vừa bảo vệ môi trường. Họ thường sử dụng những loại lá cây có bản to và dày, kết hợp với giấy lót bên dưới. Cuối cùng là cho vào máy ép khuôn. Vậy là có ngay một sản phẩm vừa đẹp, an toàn với sức khỏe, lại còn bảo vệ được môi trường. Sự sáng tạo này đã đem đến thu nhập không nhỏ cho người nông dân. Điều quan trọng hơn là nó đã giảm được lượng rác thải nhựa, nhất là những món đồ dùng một lần ra ngoài thiên nhiên. Tại Việt Nam, ngoài việc sử dụng lá bàn, lá sen, người ta còn dùng cả mo cau để tạo ra chén đĩa. Thu hồi vàng từ rác thải điện tử. Có thể bạn không biết, nhưng hầu hết các linh kiện trong máy tính cũng như các thiết bị điện tử luôn có một lượng nhỏ vàng. Nó được sử dụng ở các vi mạch quan trọng của thiết bị. Biết được việc này nên nghề thu hồi vàng từ rác thải điện tử đã ra đời theo đúng kiểu nghề chơi lắm công phu, nhưng chơi xong lại còn giàu nữa. Nếu nhìn mấy cái mainboard cũ, dây cáp rối, chip chết, ai cũng nghĩ chỉ đáng bỏ sọt rác. Nhưng với dân sang vàng công nghệ, đó lại là kho báu nằm lộ thiên.
Chỉ cần tách ra các bộ phận có chứa vàng, rồi đem ngâm với hóa chất đặc biệt để dụ lớp vàng mỏng xíu tan ra. Cũng giống như những công nhân đi đãi vàng, thì bạn sẽ phải tiếp tục đãi vàng trong phòng làm việc bằng cách pha hỗn hợp nước có chứa vàng với các hóa chất, đến khi vàng kết tủa lại thành từng hạt li ti. Và công đoạn cuối cùng là đốt hỗn hợp đó, cháy hết chỉ còn lại vàng. Vậy là đào vàng không cần xuống mỏ là có thật các bạn à. Đây cũng là giải pháp xanh giúp giảm ô nhiễm và tận dụng tối đa nguồn tài nguyên đang bị lãng phí trong thời đại công nghệ bùng nổ. Biến chai nhựa thành sợi vải. Có thể bạn không tin, nhưng hầu hết quần áo bạn mặc đều làm từ nhựa. Chỉ có số ít những trang phục của các thương hiệu mắc tiền mới được làm từ cotton. Để biến chai nhựa thành sợi vải, đầu tiên người ta sẽ thu mua các loại chai nhựa, cắt bỏ nhãn dán và phân loại màu, rồi cho vào máy nghiền thành những mảnh nhựa li ti. Sau đó ngâm nước làm sạch phơi khô. Từ đó, chúng được nấu chảy và kéo thành những sợi polyester mảnh, bền, có thể dùng để dệt thành các loại vải khác nhau. Nhờ quy trình này không chỉ giúp người dân có thêm thu nhập và trở nên giàu có, mà lượng rác thải nhựa ngoài môi trường được giảm đáng kể, đồng thời tạo ra vật liệu mới, phục vụ sản xuất quần áo, giày dép, ba lô hay thậm chí là thảm trải sàn. Đây không chỉ là giải pháp tái chế thông minh mà còn truyền cảm hứng cho cộng đồng về lối sống xanh, biết biến những thứ cũ kỹ thành giá trị mới. Sáng tạo ấy chứng minh rằng bảo vệ môi trường không hề xa vời, mà bắt đầu từ những thay đổi nhỏ trong chính cuộc sống hàng ngày. Biến lốp xe cũ thành dầu. Những chiếc lốp xe ô tô cũ ai cũng cho rằng chỉ là vứt đi, nhưng nếu nói chúng có thể biến thành dầu, nghe thì khoa học viễn tưởng, nhưng thực ra lại là một trong những phát minh cực kỳ ngầu của con người thời hiện đại. Bạn hãy tưởng tượng những chiếc lốp cũ, đen xì, nằm chất đống dưới nắng, mưa, bỗng được đưa vào một cỗ máy ma thuật. Chỉ sau vài giờ nung nóng trong môi trường kín, từng phân tử cao su như bị bẻ khóa, tách ra và biến thành dòng dầu nóng hổi chảy ra. Như thể đang khai thác từ một mỏ dầu mini ngay trong thành phố. Từ đống rác tưởng vô dụng, người ta thu được nhiên liệu, than hoạt tính và cả khí đốt, đúng kiểu một mũi tên xuyên ba mục tiêu. Công nghệ này không chỉ giúp dọn sạch núi lốp thải, mà còn biến chúng thành tài nguyên quý giá, tạo cảm giác như con người đang biến cách hát lại thiên nhiên theo hướng xanh và thông minh hơn. Làm quả cầu lông từ lông vịt. Thay vì bỏ đi lượng lông dư thừa sau khi sơ chế vịt, nhiều người nông dân đã nghĩ ra cách biến chúng thành nguyên liệu cho môn cầu lông. Một sản phẩm vừa rẻ, vừa thân thiện môi trường. Lông vịt sau khi được lựa chọn, làm sạch nhiều lần với nước. Khi được xử lý kỹ lưỡng, lông vịt sẽ có độ mềm, độ đàn hồi và độ bền không thua kém lông ngỗng. Sự sáng tạo này không chỉ giúp giảm chi phí sản xuất, mà còn mở ra hướng tái chế đầy tiềm năng cho ngành thể thao. Từ những vật liệu tưởng chừng bỏ đi, con người đã tạo nên các sản phẩm hữu ích, thể hiện khả năng quan sát tinh tế và tư duy đổi mới trong cuộc sống hiện đại. Ngoài ra, từ các vỏ bao bì, người ta đem đi nung nóng cho chảy nhựa, sau đó cho vào máy nấu chảy ở nhiệt độ cao, ép thành những sợi nhựa dài, rồi cắt thành những hạt nhựa nhỏ, dùng để chế biến thành các món vật dụng trong nhà như bàn ghế nhựa, thau rổ nhựa. Làm ống nước từ rác thải nhựa. Cũng giống như phần lớn quy trình tái chế nhựa vừa nêu, nhựa phế thải sau khi được thu gom sẽ được phân loại, rửa sạch rồi nghiền nhỏ thành hạt. Những hạt này tiếp tục được nấu chảy và ép vào khuôn, tạo thành những ống nước có độ bền cao,
chịu lực tốt và chống ăn mòn cực ổn. Điều thú vị là quy trình tái chế này không chỉ giảm đáng kể lượng rác nhựa ngoài môi trường mà còn tạo ra sản phẩm có giá thành thấp hơn ống nhựa truyền thống. Và nó đã giúp nhiều người dân đổi đời khi biết tận dụng rác thải để làm giàu. Chính vì vậy, mỗi chiếc ống nước không chỉ đơn thuần là vật liệu xây dựng mà còn mang theo câu chuyện của sự tái sinh và đổi mới thông minh. Ý tưởng sáng tạo nào theo bạn là đỉnh nhất? Comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!